Buồn ngủ chưa? Hả? Buồn ngủ chưa? Đi ngủ đi. Con chưa buồn ngủ hả? Chơi với mẹ à? Đây. Đây. Chơi với mẹ nào? Đi đây. Trời, con nhào lộn hả? Ồ. Đi đây. Đi. Nào đây. Sao con cắn chân con vậy? Đi ở đây mẹ nào. Đi ở đây nào. Cắn tay mẹ. Thôi đi ra đi ngủ đi. Con ngủ chưa đi. Bắt chi cho mẹ hả? Giỏi thế nhờ. Con gì không con? Hả? Con bắt có cái gì không? Rồi bới thu rồi tóc, tung tóc mẹ. Này, mẹ ngứa đây này. Mẹ ngứa đây này. Có cái gì không con? Ngứa thế nhỉ? Cái gì hả Tít? Hả? Cái gì vậy? Tít nhỉ? Đưa đi ngủ đi. Chị ơi, sáng nay nằm ngủ với mẹ nhá. Thích nhá. Mẹ buồn ngủ thế nhỉ? Chị cho mẹ nằm xuống nhá. Mẹ nằm xuống đây ạ. Này. Tết con nghe chóp chép cái gì đây? Hả? Bắt chí ra con thấy ngay ngay chóp chép chóp chép. Đây có gì không ạ? Đây có gì không? Bên này. Hết màu mẹ đã ngứa thế nhỉ? Có tóc bạc không con? Có tóc bạc cho mẹ nhá. Có cái gì đấy?
đưa nón cho mẹ nào. Đi về nào. Trời mưa gió thế này mà con bỏ con không ngủ mà đi đâu vậy? Hả? Con có biết là trời mưa không? Trời ơi. Mưa ướt hết người rồi nè. Hả? Đứng đây nào. Đứng đây nào. Đi. Sao giờ trời mưa gió mà con lại đi vậy? Đi. Tại sao trời mưa gió mà con lại bỏ đi chơi vậy? Hả? Ướt hết người rồi nè. Cởi áo ra nào. Đứng đây cho mẹ hỏi tội. Con có biết sai chưa? Hả? Con có biết sai chưa? Con có bán gì mẹ hết á. Con biết sai chưa? Mẹ đuổi con đi luôn. Mẹ cho con đi luôn. Mẹ cho con vào nhà luôn. Mẹ cho con đi luôn. Con thích đi chơi mẹ cho con đi luôn. Đi chữa luôn. Nha, đi chơi đi nhá. Chơi đã không về nhá. Lần sau là tuyệt đối là không được đi trời mưa nhá. Trời mưa trời gió này phải ở nhà nhá. Đi là trời ốm đấy, lạnh là ốm đấy biết không? Hả? Mẹ đã bảo là lên đi ngủ với mẹ rồi mà vẫn còn trời mưa mà vẫn còn trốn đi chơi được. Con như thế là mẹ giận, mẹ buồn đấy. Biết không? Mẹ đi rửa chân rửa tay để thay đồ cho con nhá. Không? Thì giờ là phải đi ngủ nhá. Giờ vào đi ngủ với mẹ đây. Phải tối sớm rồi. Thay quần mới vào nhá, ướt nhá. Áo đây nào.
Rồi con đi vào giường đi. Này, đi vào giường đi. Để mẹ cất mấy cái này. Cất mấy cái này. Rồi, đi ngủ nào. Rồi, đặt xuống nào. Đặt xuống mẹ. Nhá. Lần sau trời mưa là không đi nhá Tít nha, trời mưa đi lạnh là ốm đấy. Tít nha.